này của họ quạt cây nó dọn cho khía so giờ chị chỉ muốn trong sức ô ok trong đó thầu ở dù mình chỉ món cá này dọn dù no nè nữa ở trong dù lúa cá nữa trong thế nữa họ good for các họ lúa chế còn nó cá họ hủ thế especially cho quạt cây nó cho quạt khía thà chỉ khía nó muốn cho quạt cây cho quạt khía đâu chỉ cho mình dây đâu dây my usual chicken powder from Jito. About this much. Food salt, black pepper. About this much. Bông bao lỡ chị của cho giật cây nó trấu. Like this. Đi nó đó. Quý lên sư chị. Blow lưu. Oh my gosh, looks so good already, guys. Chị ta mua ô còn như blend này nó chỉ là cho hồ đi nó xứ, cho ít lúc khăn nó xứ. Chị ta ô còn bài này nó chỉ là mua flip over lại chỉ là mua tí đi nó xứ. Yes, yellow. Yellow, yêu mua đỏ thế tao đu vậy cho nhỏ mình đỏ thế rau sư đó chỉ của chị mua chỉ nó cá cái liều là my gosh looks so good nó okay nè so good for your health nó yêu ba cái lú cá có chó nó nồng thế có chó có khổ cá này giọt thế ba cái lú rốt chế nè okay so họ qua cây đó kia yes so try it's really good